how does our new organization model affect our relationship with our customer? Let's find out today. That sounds very nice and very original also. It's not conventional. So how do the customer experience it? How do we tell about them and does it affect them? Cái mô hình này của Official mình làm có thể gọi là nó đi trước thời đại, tức là ở trên thế giới thì không phải là có một mình làm cái chuyện open organization, cũng không phải là duy nhất mình làm chuyện no manager. Ví dụ như mình có những công ty lớn kể cả như Zappos, họ cũng làm holacracy, tức là một dạng hình thức của open organization rồi. Nhưng mà đa số những công ty khác, những tổ chức khác ở bên ngoài họ vẫn được vận hành theo cái kiểu cũ, tức là họ vẫn có manager, họ vẫn có những cái point of contact, tức là những cái người chịu trách nhiệm chính trên những cái dự án hoặc là trên những cái vấn đề nào đó. Thì khi bây giờ mình ở Official của mình, khi mình đi làm việc với những công ty đó thì bây giờ mình làm như thế nào? Mình có thể nói với họ là Official của tôi là không có manager, bây giờ Official của tôi chỉ có như vậy thôi, bây giờ mấy anh chịu thì mấy anh làm việc, còn không chịu thì thôi, chứ tụi tôi không có manager. Thì nếu mà mình nói như vậy thì nó hơi cực đoan quá, và như vậy thì mình giới hạn cái khả năng rằng là mình có thể chia sẻ những cái giá trị, những cái concept, những cái values của mình nó được rộng hơn. Thế thì khi mà mình làm việc với những cái tổ chức ở bên ngoài như vậy đi, thì cái cách mà mình nghĩ là hiện tại tốt nhất cho cả hai bên đó rằng là mình adapt, tức là mình cố gắng mình thích ứng theo những cái yêu cầu của họ, mặc dù là nhưng mà trong phía nội bộ của mình thì mình vẫn giữ những cái giá trị và những cái văn hóa nó thuộc về open organization của Official mình. Ví dụ như ở đây mình sẽ nói về hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất là về vấn đề confidentiality, tức là vấn đề về tính bảo mật thông tin của khách hàng. Thì trong Official của mình, thông tin không nên được phép bảo mật, thông tin cần phải được chia sẻ cho tất cả mọi người, và thông tin về kể cả những cái mình thường ở ngoài họ nghĩ là nhạy cảm, ví dụ như là về salary nè, lương bổng của mọi người nè, quá trình review cái salary, tức là lương tăng được bao nhiêu % của từng người nè, hoặc là những cái ví dụ như lợi dự án đó họ đang lời hay họ đang lỗ, vân vân, mình cần phải chia sẻ cho nhau hết. Để mình làm gì? Không phải là để mình xỉa xói nhau, mà là để mình có thể giúp cho nhau khá hơn, hoặc là mình hiểu vấn đề để mình có thể hỗ trợ nhau giải quyết vấn đề đó. Nhưng mà khi mình làm việc với khách hàng thì thường mình sẽ phải ký với họ một cái văn bản mình gọi là NDA, tức là Non-Disclosure Agreement, là mình cam kết mình sẽ không chia sẻ những thông tin của họ cho những người khác, kể cả trong Official lẫn ở bên ngoài. Thì mình cần phải mình khẳng định lại một lần nữa là mình cần phải luôn luôn tuân thủ cái văn bản mà mình đã ký kết đó. Đó là chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai là khi mà mình có một cái dự án thì về phía khách hàng họ sẽ luôn luôn cần một cái người họ gọi là point of contact, tức là cái người chịu trách nhiệm chính, để khi họ có một vấn đề nào đó, ví dụ khoảng nửa đêm tự nhiên dự án không chạy, rồi cái project đó tự nhiên cái website tự nhiên nó bị down server chẳng hạn đi, bây giờ họ liên lạc ai, họ sẽ rất là hoảng loạn, họ không thể nào họ liên lạc nguyên một cái team là cái gì, thì họ cần một cái point of contact. Thì cái đó mình cần phải cho họ cái point of contact. Đôi khi họ sẽ cần một cái project manager để làm những cái reporting cho họ, vân vân, và họ cần một cái team leader để mà báo cho họ cái tiến độ công việc hàng ngày, vân vân. Thì mình vẫn có thể cho họ project manager, mình vẫn có thể cho họ team leader. Thế thì sẽ có bạn hỏi rằng là như vậy có mâu thuẫn với lại cái open organization rồi no manager của mình hay không? Thì mình xin khẳng định rằng là nó không. Tại sao nó không? Bởi vì nếu như bạn nghĩ rằng là manager hoặc là team leader nó là một cái authority, tức là nó là một cái vị trí mà nó có mang tính chất power, tức là nó mang tính chất nó có cái sức mạnh trong đó, thì là nó sai rồi, nó không đúng với open organization của mình. Nhưng mà khi mà bạn hình dung rằng là ok, project manager hoặc là team leader hoặc là point contact hoặc là product owner, nó chỉ là một chỉ là một cái role, tức là nó là một cái vai trò, và cái vai trò đó nó có những cái công việc nào đó cần thiết, thì khi đó mình hoàn toàn có thể trong team mình coi rằng là người nào có thể làm được vai trò nào của cái vị trí đó, thì team của mình sẽ là người cử một cái bạn nào ra đại diện cho team để nhận những cái vai trò đó. Hoặc thậm chí bây giờ trong team của mình không có thì sao? Ví dụ trong một cái mô hình cũ, khi mà team của bạn không có một người nào đó thì thường manager sẽ có một cái bạn gọi là manager, bạn sẽ chỉ định một người nào đó, bắt buộc phải chỉ định một người trong cái team này để làm cái vai trò đó.
Nhưng mà khi mà mình ở cái mô hình open organization của Official mình á, thì bạn hoàn toàn có thể bạn raise vấn đề lên Google Plus, bạn nói là tôi có một cái dự án, tôi có một cái vai trò này có những công việc này mà hiện tại cái team của tôi nó không có thể làm được hết những vai trò này, thì mình hoàn toàn có thể chỉ định một người nào đó ở đây mà họ hoàn toàn tự nguyện và họ thích cái vai trò đó, họ vào đây họ làm cái vai trò đó cho team của mình. Thì đó là một cái điểm nó khiến cho cái công việc và management của cái project của mình nó mang tính chất tự chủ và tự quyết hơn. Nhưng mà mình phải luôn lặp lại đảm bảo được, thứ nhất là tính confidential, tức là mình phải luôn bảo vệ cái thông tin của khách hàng khi họ yêu cầu, và mình phải chỉ định những cái vai trò mà khách hàng cần khi họ yêu cầu.